Ohayo gozaimasu. Xin chào tất cả mọi người. Tự nhiên á, mình nhớ ra là lâu lắm rồi mình không có quay một video Get Ready With Me nào cho mọi người xem hết. Nhân ngày hôm nay, một ngày mà mình sẽ hơi điệu đà một chút để mà đi với chị của mình, thì mình sẽ làm một video Get Ready With Me cho mọi người cùng xem. Mình cũng không hiểu hành động đó là gì. Quay một video Get Ready With Me xong rồi dẫn mọi người đi chơi cùng với mình, với chị của mình ha. Mình sẽ chăm sóc da body trước. Tại vì là vào mùa đông á, da của mình cực kỳ khô luôn. Nhất là da chân của mình nó khô kinh khủng. Tay thì mình hay bôi kem tay thì nó đỡ khô hơn. Cái góc này hình như nó hơi nghiêng. Đó, nên là bây giờ tắm xong lúc nào mình cũng rất là hay quên bôi kem body, nhưng mà quên thì cũng phải bôi. Đây, cho mọi người xem là chân mình bây giờ vẫn còn nhiều chỗ bị trầy với bị bầm, bị thương tích do cái vụ tai nạn hôm trước á. Ok, đầu tiên thì mình sẽ đắp mặt nạ. Đắp nhanh thôi, khoảng 5 phút thôi. Tại mình cũng không có nhiều thời gian chuẩn bị. Lúc nào quay video mà make up Get Ready With Me mình cũng nói cái câu là mình không có nhiều thời gian chuẩn bị. Nhưng mà thật ra tại mình chuẩn bị hơi bị sát giờ á. Mặt nạ hôm nay mình dùng là cái này. Mọi người biết không, mình có một điểm không thích ở cái mặt nạ Kenna này á, là nó để chung tất cả các miếng trong cùng một bao như thế này nè mọi người. Thì á, khi mà dùng á, mình có tâm lý là mình sợ là mở ra mở vô nhiều á thì nó sẽ ảnh hưởng tới những cái miếng mặt nạ còn lại ở bên trong á, cho nên là mình phải tranh thủ dùng. Còn nếu như mà để riêng từng miếng một, mỗi túi một miếng á, thì khi nào mình thích thì mình dùng, còn không thích thì mình cứ để tủ lạnh thôi. Còn về điểm mà mình thích ở mặt nạ này thì mình khen nhiều quá ở những video khác rồi, giờ nói lại mọi người nghe mọi người thấy nó nhàm ấy. Cho nên là thôi mình cứ đắp thôi. Đây, sau khi đắp mặt nạ xong rồi mọi người thấy không, bề mặt da nhìn xịn sò hơn hẳn luôn. Tiếp theo thì mình sẽ dùng lotion. Đây, cái video nào đó mình mua là mình mới khui. Video nào ta? Hình như là night routine của mình thì phải. Cái video mà thói quen buổi tối đó, là lúc đó mới khui xài đến đây thôi. Hôm nay nó đã xuống tới đây rồi nè. Tại vì mình đập nhiều quá, mình đập lên da nhiều quá. Đó, nhưng mà mình rất là thích. Labo Labo Super Care Anna, chân ái của đời mình. Đây là phiên bản Essence Lotion, tức là vừa có Essence, vừa có thể là Essence, vừa có thể là Lotion. Thì cái chất của nó chắc là sẽ đặc hơn một chút xíu thôi so với cái chai màu cam. Đập lotion lên xong là mình sẽ thoa kem dưỡng lên luôn. Kem dưỡng ẩm thì mình sẽ dùng đây, Mediheal loại này. Còn kem chống nắng nữa vẫn là cái tuyếp này. Ôi, mình dùng sắp hết luôn rồi. Tông úp UV của Suncut này. Đó. Ok, vậy là xong các bước skincare rồi. Thì mình sẽ thay quần áo xong rồi mình mới make up. Tại vì đúng rồi, vậy thì nó sẽ hợp lý hơn. Chứ mà make up lên rồi thay vào thì nhiều khi cái lớp trang điểm của mình nó sẽ bị dính vào quần áo của mình á. Đó, nên là bây giờ mình sẽ đi thay đồ nha, đợi tí. Đây, mọi người thấy mặt như thế này rất là phong phanh đúng không? Tất nhiên là mình không thể nào mặc ra đường mùa đông như thế này được. Tin như thế này. Tí nữa mình mang top ở dưới vào nữa là ấm áp ra đường luôn. Mình mặc tới 3 lớp lận. Lớp ngoài nè, xong rồi lớp này với lại là lớp áo giữ nhiệt nữa. Cushion ngày hôm nay mình sẽ dùng YSL. Màu mình dùng là màu B20 nha. Màu B20. Chỉ số chống nắng SPF là 23 PA++. Thì nó không cao lắm, nhưng mà độ che phủ của nó đối với mình là ổn, là ok. Mới đánh lên nó thì mọi người sẽ cảm giác là nó hơi sáng so với mặt mình, nó hơi trắng. Nhưng mà mọi người yên tâm là đây là kinh nghiệm đúc kết của mình, làm khi mà tí nữa lúc mà make up xong hết rồi đi ra đường á, là bắt đầu tự dưng nó sẽ kiểu vừa phải á, vừa phải lại. Chứ nếu như mà mới đánh lên mà nó bằng tông với da mình lúc đó luôn á, thì khi mà một lúc sau khi mà ra đường á, nó bị xuống tông á, nhìn mặt mình sẽ bị tối sầm lại. Cho nên là mình
cảm thấy là mới đánh thì nó sẽ hơi sáng, nhưng mà mình còn ở trong nhà thì đâu có bị gì đâu, nhìn nó hơi ghê chút thôi. Nhìn nó hơi creepy tí xíu, nhưng mà tí nữa ra đường là nó ổn mà. Với lại là mình còn đánh cả má hồng này kia các thứ lên đó. Phấn phủ mình dùng là Spin Powder. Spin trong tiếng Nhật nghĩa là mặt mộc với mọi người. Nó có lên tông nha, cái này nó có lên tông nhưng mà lên một cách nhẹ nhàng vừa phải thôi. Và nó có thành phần dưỡng da, thành phần skin care. Tất nhiên cái lớp phấn của nó sẽ rất là nhẹ, không có gây cảm giác bí bách hay là nặng da, để mình có cảm giác như là mình đang để mặt mộc á, để Spin á đó, và được dưỡng da nữa. Thật sự là bây giờ mình cũng chưa có ý tưởng gì trong đầu là mình sẽ xài má hồng nào hết. Để xem, tùy theo cái ki bừng ngày hôm đó, tùy theo cái hứng ngày hôm đó mà mình sẽ xài má hồng khác nhau. Thôi thì mình sẽ dùng má hồng màu số 16. Đây, màu số, lấy nét đi. Đây, mình sẽ dùng má hồng màu số 16 của Kenmax. Đó, mọi người thấy mình dùng mà hết cái lỗi ở phía bên giữa rồi nè. Bây giờ xài xung quanh thôi. Và theo mình biết thì đây là màu bán chạy nhất trong những màu ở trong bảng màu của má hồng Kenmax á. Nên là hầu như khách mà mua hàng bên mình mà hỏi về má hồng thì mình đều Osusume đều giới thiệu cho cái em này, màu này. Tại vì nó dễ đánh á, mọi người make up tông nào thì cũng có thể dùng cái màu này được. Mình mang khẩu trang á mọi người, mà đến cuối ngày về mở khẩu trang ra, mặc dù là nó có bám, nó có dính vào khẩu trang của mình nhưng mà nó vẫn còn dính ở trên mặt. Tán ra. Ok chưa? Bảng số 19 nha, của Kenmax. Đây là một cái bảng tông cam nâu nâu. Đó, mình sẽ đánh cái màu ở chính giữa này. Làm sao cho mọi người thấy được ta? Đây, cái màu ở chính giữa này mình dùng rất là nhiều luôn. Tại vì nó lên nó vừa cái lớp, vừa có thể là một cái lớp lót mà vừa là một cái lớp lấp la lấp lánh. Nói chung là nó dễ xài á, cho nên là mình dùng cái màu này nhiều lắm. Mà mọi người để ý đi là lúc nào mình make up á, lúc nào mà mình trang điểm á, mình cũng dùng tay để mà đánh mắt hết. Mình không có quen dùng cọ, tại vì mình nghiệp dư mà. Mình không phải là make up chuyên nghiệp, mình chỉ làm theo cái cảm tính của mình thôi. Đây, cái màu ở phía bên này, cái màu này nè, mình sẽ dùng để đánh mắt dưới. Tiếp theo mình sẽ dùng một cái màu đậm hơn như thế này của Etude House, màu RD302, để mà đánh vào cái phần cuối mắt này của mình. Đó, mình làm cho cái kiểu nó giống như là ombre á mọi người, kiểu là mình cũng không biết diễn tả như nào, nhưng mà đó mọi người nhìn đi. Cái kiểu này là cái kiểu đánh mắt mà mình hay xài nhất lúc mà đi học, tại vì nó nhanh. Chỉ cần đánh 3 màu thôi là đã ra được một đôi mắt như ý mình muốn rồi. Mình đến với sự nghiệp kẻ chân mày cũng rất là tay ngang và nghiệp dư. Mình không có cầu kỳ, không có biết kẻ gì nhiều hết. Mới đầu kẻ xấu ơi là xấu luôn á. Xong từ từ thì đỡ hơn được chút. Bây giờ chỉ là kiểu có thể kẻ được thôi, chứ nó không phải là kẻ đẹp nha mọi người. Mọi người thông cảm ha. Mình sẽ dùng cái màu này nè của Kenmax, là màu 05 eyeshadow của Kenmax, để mà đánh vào trong cái chỗ cái hốc này nè, để nó highlight cái chỗ đó của mình. Mình sẽ dùng màu số 15 nha. Đó, mình sẽ dùng thêm lớp son bóng này lên nữa. Để mình nghĩ xem, mái thì chắc là mình sẽ dùng kẹp để mà kẹp để cuốn nó lên rồi. Tóc ở phía sau thì mọi người nghĩ là mình có nên thả tóc không? Hay là mình xả tóc nha. Đó, nhìn ổn áp hơn chưa? Bây giờ mình sẽ kẹp tóc lên nữa là đã có thể ra đường. À quên, xịt nước hoa. Mình đó nha, kể cả mình có bị trễ học mình vẫn phải xịt. Người mình lúc nào cũng phải có cái mùi gì đó mình mới chịu được. Ok chưa mọi người?
Rồi bây giờ mình sẽ đi thôi, bắt đầu đi thôi. Thì mình sẽ dẫn mọi người đi theo mình luôn. Chị em mình đã gặp nhau rồi nè mọi người. Lúc đó có cái gì đó rơi rơi, cái hai chị em cứ tíu tít hết lên, kêu là Tokyo có tuyết đầu mùa rồi nè. Nhưng mà cuối cùng hóa ra là mưa đá đó mọi người, cho nên là mình tắt tiếng đi cho đỡ quê. Đây là con dốc ở gần quán cà phê mà hai chị em mình đi ngày hôm đó. Tại vì phải vào đặt chỗ xong rồi chờ 15-20 phút sau mới có bàn, cho nên là tụi mình lượn quanh tí xíu. Cuối tuần dành ra thời gian để đi cà phê với bạn bè, đi thăm thú phố phường như thế này á, cảm giác rất là dễ chịu, thoải mái luôn. Ngoài thời gian đi học đi làm thì mình còn có những khoảng thời gian như thế này nè, để mà được cười nói, được giải bày tâm sự với chị em bạn gì. Nhờ vậy mà đầu óc mình thư thả hơn, mình có thêm năng lượng, có thêm sức sáng tạo để làm những cái mà mình thích. Tén ten, còn đây là quán cà phê mà tụi mình đi ngày hôm nay nè. Chờ đợi một lúc thì cuối cùng cũng có bàn rồi. Ôi, bây giờ mình với chị Huyền đang ở một quán cà phê siêu xinh luôn, tên là Kashiyama Daikanyama ở Tokyo. Bạn nào ở Tokyo thì nhất định là hãy đến quán này. Lúc mà đến đây á, là rất là đông, cho nên là phải đặt chỗ xong rồi đi vòng quanh chờ khoảng 15-20 phút gì đó thì nhân viên sẽ gọi điện thoại để mà gọi mình đến khi mà có bàn á. Đây, buổi tâm tình của chị em chúng mình, 2 cốc cacao với lại là bánh. Để kỷ niệm cho ngày gặp nhau thì hai chị em mình quyết định sẽ làm một cái trò chơi. Đó là sẽ hỏi những cái câu hỏi mà làm khó người kia. Một là phải trả lời, hai là sẽ phải làm một cái hành động rất là ngu ngốc do người kia yêu cầu. Bắt đầu trò chơi nha. Chị muốn em hỏi trước hay là chị hỏi trước? Chị hỏi trước đi. Chị hỏi trước, ok. Cái lần nào mà khiến Ngọc cảm thấy xấu hổ nhất khi qua Nhật? Ở Nhật á? Ở Nhật. Để em nhớ đâu. Thêm có dám kể ra không? Có một lần thì lúc đó là mình còn làm ở quán ăn. Cái quán hồi xưa mà mình làm, mình có hay quay video cho mọi người xem đó. Thì lần đó là một bác sếp lớn ở trên xuống quán mình để mà kiểu xem tình hình kinh doanh á. Thì bác ấy mang đến một cái hộp trà chưa có pha, với lại một cái ly trà. Bác cầm theo một cái ly trà nóng vừa pha xong. Thế xong bác ấy bảo với mình là Quốc Cử Sằng, Ngọc Sằng, nếu như mà uống trà thì hãy pha nhé. Nhưng mà lúc đó mình nghe không rõ. Thì bác ấy đưa ra cái hộp trà đó xong thì cái ly trà bác ấy cũng đặt xuống. Thì mình lại hiểu lầm là bác ấy đang mời mình uống trà. Mình hiểu lầm là bác sếp lớn nó đang mời mình uống trà. Mình rất là tự nhiên kiểu arigatou gozaimasu, xong mình cầm cái trà mình uống. lúc đó là mình đỏ hết cả mặt, mình không biết. Thế là bác ấy kiểu là ly này là của tao, chắc tao làm cho tao uống. Trời ơi, không thể tưởng không thể tưởng tượng được cảm giác mà tự nhiên mình cầm ly trà của sếp mình xong mình uống cái ực mình còn cảm ơn. Đó, lần đó thật sự rất là xấu hổ luôn. Rồi, em đã vượt qua rồi nha. Ok. Rồi bây giờ đến em hỏi chị Huyền. Một câu hỏi, em nghĩ câu này chị sẽ dễ trả lời thôi. Nếu chỉ có 2 người thôi, chị được lựa chọn giữa người mình yêu và người yêu mình. Tất nhiên là không có cái người mà chị vừa yêu và người đó cũng yêu chị nha. Chỉ có 2 người thôi là người mình yêu và người yêu mình. Thì chị sẽ chọn ai? Đủ mạnh mẽ thì sẽ chọn người mình yêu. Còn nếu mà không đủ can đảm mạnh mẽ thì hãy chọn người yêu mình. Đơn giản mà. Thế nếu là chị thì chị có đủ can đảm để chọn người chị yêu không? Nói chung là chị nghĩ là chị sẽ chọn người, kể cả biết là người đó không yêu mình.
kể cả biết là kiểu mình không có nhiều cơ hội thì chị vẫn từ bỏ người yêu thương chị để chị chọn người chị yêu. Chị sẽ biến cho người ta thành yêu mình. Chị có đủ tự tin. Đây em không nổi. Trộm vía. Em đọc được cái câu là em sẽ trở thành đúng kiểu người mà anh thích và em sẽ không thích anh. Một người mà mình thực sự thích thì cứ thử. Nếu mà không thử được thì sẽ tiếp đến một người mà mình vừa thích mà người ta vừa thích mình. Đúng rồi, thật ra có nhiều sự lựa chọn mà mình đâu nhất thiết là cứ phải chăm vào một người mà kiểu mình có, kể cả mình có thích người ta nhiều nhưng mà khi mà mình không được đáp lại ấy, mình kiểu vô vọng thích trong một nỗi vô vọng ấy thì tự động mình sẽ buông bỏ được. Em nghĩ vậy. Rồi, đến chị hỏi đó. Ngọc đã từng có bao nhiêu người yêu cũ? À không phải người yêu cũ nữa mà Ngọc đã từng yêu bao nhiêu người? Và người Ngọc cảm thấy yêu sâu đậm nhất là ai? Là thế nếu mà em chọn hành động ngu ngốc thì em sẽ phải làm gì? Ngọc hãy ra cái chỗ sảnh kia và quay một vòng, sau đấy là mình trái tim. Tại các bạn nè. Hay là lên trên kia đi cho đỡ chút. Đứng dưới sảnh thì chắc em khóc mất ấy, kiểu. Được rồi. Thế tức là bạn chọn hành động đúng không? Tớ sẽ quay lại tất cả các hành động ngu ngốc đấy cho các bạn xem. Đây chính là người chân dung con gái. Chân dung người con gái sẽ leo làm những hành động ngu ngốc ở trên kia như một sàn diễn. Để zoom lại cho rõ nào. Ta-da! Nào làm thôi, yay! Hỏi câu nào nữa? Không có gì làm khó được tôi hết các bạn. Nếu người yêu cũ của chị muốn quay lại với chị thì chị sẽ đồng ý hay không? Khi mà video này lên sóng là tất cả người yêu cũ của chị đều đang xem. Em cứ như người ta nhiều người yêu cũ lắm ấy. Chị cho nên chị hãy vẫy tay chào anh bồi bàn nam kia, cái đẹp trai đó đó. Nhưng mà nếu vẫy xong người ta ra thì sao? Ra thì chị giả bộ chị hỏi là cho tôi hỏi nhà vệ sinh ở đâu. Từ từ nào. Từ từ. Bây giờ chào được rồi nhá, anh em. Đây, anh đang hơi nhìn rồi đấy. Ok. Hello mọi người, bây giờ là 9 giờ tối. Mình mới vừa đi tắm onsen ra. Ôi thoải mái thật sự luôn. Phải hơn 1 tháng. Khoảng 1 tháng rồi thì mình mới được đi tắm onsen. Hồi trước đó là tuần nào mình cũng đi. Ở chỗ này, đây là chỗ tắm onsen quen thuộc của mình ở Tokyo. Thì hồi trước đó là 1 tuần mình sẽ đi 1 lần. Nhưng mà từ lúc mấy cái vết thương của mình nó vẫn chưa có lành hẳn thì phải đợi đến hôm nay là những cái vết thương của mình đã lành rồi thì mình mới lại được đi tắm onsen. Ôi, được ngâm bồn nước nóng này, mà ở trong đó nước nóng có rất là nhiều loại nước, xong những cái loại nước đó rất là tốt cho da của mình nè, rồi cho cơ thể, nói chung là vừa tốt cho sức khỏe vừa tốt cho sắc đẹp. Đó, với cả là có một cái mình rất là thích ở chỗ này, đó là nó có mấy cái hồ ngâm mà ở dưới đó nó có những cái làn nước massage rất là mạnh, đẩy lực khắp toàn cơ thể mình như thế này. Mình đã duy trì cái thói quen mà hàng tuần đi onsen từ trước đó nữa rồi, nhưng mà mình ít khi chia sẻ tại vì cũng không có dịp á. Bây giờ mình sẽ đi về. Vậy nha, bye. Đây đúng kiểu lúc đi hết mình, lúc về hết hồn nè mọi người. Đó, bây giờ mình mới về đến nhà thì sẽ bắt tay vào soạn hàng, đóng hàng để mà mang đi gửi về Việt Nam cho khách. Rồi, video này sẽ kết thúc tại đây. Cảm ơn mọi người đã xem đến cuối video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Bye bye.